Okay, let's go. Xin chào các con vợ, lại là anh đây, và chào mừng các vợ đã quay trở lại với loạt video về Việt Nam thăm gia đình, nhưng tiện thể phá làng phá xóm luôn của anh nhé. Video hôm nay anh sẽ dẫn các vợ đến với Hà Giang, một nơi mà nói thật là chỉ cần nghe tên thôi là trong đầu đã tự phát nhạc hào hùng rồi. Mà tính ra lần gần nhất anh tới Hà Giang cũng cách đây phải 15 năm rồi các vợ ạ. Hồi đấy còn trẻ, còn khỏe, còn nghĩ mình là dân tổ phượt thủ. Đi đâu cũng thấy mình ngầu như nhân vật chính phim truyền hình. Còn bây giờ thì vẫn là nhân vật chính, nhưng là chính thức đau lưng, chính thức tiền đình và chính thức ngồi xổm 5 phút đứng dậy nghe khớp gối kêu như Giang Lạc. Nên lần quay lại này nó vừa là đi chơi, vừa là kiểu hồi tưởng lại tuổi trẻ luôn. Ban đầu anh cũng định tự lái xe máy từ Hà Nội lên Hà Giang cho nó máu, vì trong đầu tưởng tượng cảnh phi xe giữa núi đồi xong nhạc nổi lên nghe rất điện ảnh. Nhưng sau khi tỉnh táo lại thì anh nhận ra đời không phải phim, mình cũng không phải trai đẹp sáu múi gì cho cam, lỡ đang đi giữa đèo mà đau bụng hay tụt huyết áp thì chỉ có nước ngồi ôm cột mốc khóc. Thế nên cuối cùng anh quyết định mua tour của một công ty du lịch cho lành cái thân. Lịch trình của tụi anh sẽ là đi ô tô giường nằm từ Hà Nội lên thành phố Hà Giang, sau đó thuê xe máy để bắt đầu hành trình đi qua Quản Bạ, Yên Minh, lên cột cờ Lũng Cú ở cực bắc của đất nước, ghé Lô Lô Chải. Rồi thăm lại một trong tứ đại đỉnh đèo là Mã Pì Lèng, đi thuyền ở sông Nho Quế và còn khá địa điểm khác nữa. Tour này anh đặt tối thứ 6 đi và sáng sớm thứ 2 sẽ quay về lại Hà Nội. Nói chung là lịch trình nghe thôi đã thấy cơ thể không đồng ý nhưng tâm hồn vẫn cố chấp. Chi tiết tour với giá tiền như nào thì để phần sau anh kể kỹ hơn cho các vợ nhé, chứ giờ mình lên đường trước đã. Khoảng 8 giờ tối anh đã có mặt tại điểm đón của nhà xe Quang Mỹ ở khu Nam Từ Liêm, Hà Nội. Lúc đấy phải nói là háo hức cực kỳ luôn. Cái cảm giác trước chuyến đi nó lạ lắm các vợ ạ. Kiểu trong đầu thì nghĩ tới núi non hùng vĩ, mây trời thơ mộng, còn trong bụng chỉ cầu nguyện đừng có mắc kỵ giữa đèo là được. Đúng 8 rưỡi thì xe bắt đầu chạy, và đây cũng là lần đầu tiên trong cuộc đời anh được đi xe giường nằm luôn. Lúc mới bước lên xe anh kiểu ồ cũng sang phết nhỉ, nhưng nằm xuống được khoảng 10 phút là bắt đầu thấy mình giống cá mòi đóng hộp rồi. Mà cái xe giường nằm nó có cái năng lực rất lạ, ban đầu ai cũng thơm tho sạch sẽ lịch sự lắm, nhưng sau khoảng 2 tiếng là cả xe biến thành một tập thể những con người nằm ngang thở mạnh. Có ông chú nằm phía trên anh ngáy kinh khủng luôn, chú hít vào một cái là anh tưởng xe đang leo đèo, chú thở ra một cái là anh tưởng tài xế vừa đạp thắng gấp. Hơn 12 giờ đêm thì xe có dừng ở đâu đấy để mọi người nghỉ ngơi với đi vệ sinh, nhưng lúc đấy anh buồn ngủ quá rồi, đầu óc mơ màng không xác định nổi phương hướng luôn. Anh chỉ nhớ mang máng là xuống đi đái xong, lại lết xác lên xe ngủ tiếp như chưa từng tồn tại trên cuộc đời này. Trộm vía hôm đấy ngủ ngon thật các vợ ạ, kiểu nếu có người khiêng bán sang tỉnh khác chắc anh cũng không biết. Khoảng 3 giờ sáng thì xe tới khách sạn Ma Pì Lèng Horizon ở trung tâm thành phố Hà Giang. Đây sẽ là nơi bắt đầu và cũng là nơi kết thúc hành trình mấy hôm tới của tụi anh. Lúc xuống xe cảm giác háo hức thật sự luôn, trời lạnh lạnh, đường phố yên tĩnh, kiểu tự nhiên thấy mình thật sự đang ở Hà Giang rồi này. Ở khách sạn thì mọi người tranh thủ tắm rửa, chuẩn bị đồ đạc rồi sẽ được sắp xếp chỗ ngủ tạm để chờ tới sáng lên đường. Đây là dạng phòng ngủ chung nhé các vợ, trong một phòng sẽ có nhiều giường tầng. Mà nhìn cảnh cả phòng nằm kín giường tự nhiên anh thấy giống trại huấn luyện những chiến sĩ vượt khó tìm lại chính mình. Anh leo lên giường tầng mà run như đang thi thể dục dụng cụ, chỉ sợ đang trèo giữa chừng cái bụng réo một phát là cả phòng biết tối qua mình ăn gì. Tầm khoảng 6 giờ sáng thì tụi anh dậy chuẩn bị sửa soạn, mặt đứa nào đứa nấy lúc mới ngủ dậy cũng kiểu hồn chưa tải xong, nhưng người đã phải hoạt động rồi. Sau đó cả nhóm đi ăn sáng, theo tiêu chuẩn trong tour thì mỗi người sẽ được một món ăn sáng, tụi anh đi 3 người, và cả 3 đứa đều gọi phở cho ấm bụng. Phải công nhận sáng sớm trời lạnh mà được húp bát phở nóng đúng kiểu cứu rỗi tâm hồn luôn. Sau khi ăn uống xong xuôi thì cũng chính thức tới giờ khởi hành, mọi người nhanh chóng buộc đồ vào xe máy để chuẩn bị lên đường. Mà cái đoạn buộc đồ này vui lắm các vợ à, ai nhìn cũng ra vẻ dân phượt chuyên nghiệp lắm, nhưng thật ra trong đầu chỉ có một suy nghĩ là đừng rơi đồ giữa đèo là được. Anh thì đợt này đi cũng gặp khá nhiều vấn đề không như ý, từ từ rồi anh kể với các vợ sau, có những chuyện lúc xảy ra chỉ muốn ngồi xuống khóc, nhưng giờ nghĩ lại thấy buồn cười ngang. Đúng kiểu cuộc đời cho mình quả chanh, nhưng chưa kịp vắt thì đời tiện tay đấm luôn vào mồm mình. Nhưng thôi, giờ thì cùng anh chính thức lên đường khám phá Hà Giang nhé các con vợ.
Cảm giác sau 15 năm quay lại đi phượt nó thú vị lắm các vợ à. Kiểu lúc còn trẻ thì cứ nghĩ đi phượt là để khám phá thế giới, còn bây giờ mới nhận ra thật ra là đi để kiểm tra xem cột sống mình còn hoạt động ổn không. Nhưng mà nói gì thì nói, cái cảm giác được nổ máy xe giữa một nơi xa lạ, trời lạnh lạnh, không khí trong lành, xung quanh toàn núi non ấy nó vẫn làm mình nổi da gà như ngày xưa. Ngày trước anh cũng từng có một thời phiêu bạt dữ lắm các vợ à, cái thời mà chỉ cần trong túi có vài trăm nghìn với một chiếc xe máy cả tàng là nghĩ mình chinh phục được cả thế giới. Hồi đấy đi khắp nơi luôn, từ miền Tây tới miền Trung, có những hôm chạy xe từ sáng tới tối, mặt đen như đít nồi, nhưng trong lòng vui không tả được. Mỗi tỉnh thành đi qua đều có vài kỷ niệm rất ngu, nhưng lại nhớ mãi. Có lần đang chạy giữa đường hết xăng phải dắt bộ hơn cây số, vừa dắt vừa tự nhủ đây chính là hành trình chữa lành. Chữa đâu chưa thấy, chỉ thấy chân muốn lìa khỏi cơ thể. Mà hồi trẻ liều thật các vợ à, ngày xưa chỉ cần thấy trên mạng ai đăng ảnh cung đường đẹp là hôm sau xách xe đi luôn. Không cần kế hoạch, không cần chuẩn bị, đầu óc lúc nào cũng kiểu đời là những chuyến đi. Còn bây giờ trước khi đi đâu phải kiểm tra thời tiết, kiểm tra thuốc đau bụng, đau đầu, dầu gió, pin dự phòng, rồi còn xem khách sạn có thang máy không nữa. Tuổi trẻ đi phượt để săn mây, tuổi này đi phượt để săn nhà vệ sinh. Và rồi chuyến đi Hà Giang của anh cũng chính thức bắt đầu. Điểm đến đầu tiên ngay gần khách sạn chính là cột mốc số 0 huyền thoại mà ai tới Hà Giang cũng muốn ghé check-in cho bằng được. Nói thật với các vợ luôn, cái cột mốc này nó nổi tiếng tới mức mới sáng sớm thôi mà đông nghịt người rồi. Ai cũng cố chụp cho được một tấm ảnh thật nghệ, thật chill, thật tôi là người có chiều sâu. Nhưng thực tế thì phía sau người chụp là khoảng 48 con người đang đứng chờ tới lượt. Mặt ai cũng lạnh tanh như nhân viên phòng công chứng. Tụi anh vừa tới nơi là thấy cảnh tượng hỗn loạn rồi. Nhóm anh chen mãi mà không kiếm nổi góc nào chụp ra hồn luôn. Cứ giơ máy lên là kiểu gì cũng dính ít nhất một người đang tạo dáng chữ V. Thế nên cuối cùng tụi anh quyết định thôi không cố nữa, chụp qua loa dăm 3 con ảnh lấy cái gọi là em đã từng đến đây, xong cả nhóm lại lên xe đi tiếp. Bởi vì thật ra cái đẹp nhất của Hà Giang đâu chỉ nằm ở một cái cột mốc, mà nó nằm ở cả cái hành trình mình chạy xe qua từng con đường, từng ngọn núi, từng bản làng. Mà phải nói thật, thành phố Hà Giang vào buổi sáng sớm đẹp kiểu rất riêng luôn các vợ à, không ồn ào, không vội vàng như Hà Nội. Đường phố lúc đấy còn hơi mờ sương, không khí lạnh lạnh phả vào mặt làm mình tỉnh ngủ ngay lập tức. Thi thoảng có vài cô chú bán hàng bắt đầu mở cửa, mùi đồ ăn sáng bay ra thơm kinh khủng. Có mấy quán phở nghi ngút khói nhìn thôi đã muốn tấp vào ăn thêm bát nữa, mặc dù vừa ăn xong cách đó chưa lâu. Xe cộ buổi sáng ở đây cũng nhẹ nhàng lắm, không ai bấm còi inh ỏi, không có cảnh chen nhau từng mét đường như ở dưới xuôi. Mọi thứ nó chậm rãi tới mức tự nhiên mình cũng thấy lòng nhẹ hơn hẳn. Chạy xe qua mấy con phố nhỏ, nhìn người dân bắt đầu một ngày mới, tự nhiên anh có cảm giác như mình vừa thoát ra khỏi cái guồng quay cơm áo gạo tiền mấy hôm vậy. Mà cái lạnh ở Hà Giang buổi sáng nó cũng lạ lắm, không phải kiểu lạnh khiến mình khó chịu, mà là kiểu lạnh làm mình muốn hít thật sâu rồi nghĩ, sống tới giờ cũng đáng. Tất nhiên đó là lúc chưa phải ngồi xe máy quá lâu, chứ khoảng 1 tiếng sau là bắt đầu tê tay, tê chân, mặt đơ như tượng sáp rồi. Lúc cả nhóm bắt đầu chạy ra khỏi trung tâm thành phố, nhìn những con đường phía trước uốn quanh giữa núi non, tự nhiên anh thấy hồi hộp cực kỳ luôn. Cái cảm giác ngày xưa lại quay về, cảm giác mình sắp bước vào một hành trình mà không biết phía trước sẽ có gì chờ đợi, chỉ biết là chắc chắn sẽ rất đẹp và cũng chắc chắn sẽ rất mệt. Nhưng thôi các con vợ à, tuổi trẻ mà, còn đi được là còn cố, còn giờ thì cùng anh tiếp tục khám phá Hà Giang nhé. À mà trước khi đi tiếp thì đừng con vợ nào hỏi anh tên công ty tour này nhé, anh xin phép không nhắc tên luôn. Không phải anh sân si hay gì đâu, mà thật sự sau chuyến đi này anh thấy cách làm việc của công ty hơi có vấn đề, nên thôi tốt nhất không quảng bá, cũng không bêu tên. Lỡ đâu mai kia có vợ nào xem video xong ham quá đặt đúng tour này, rồi giữa đèo ngồi khóc như phim truyền hình thì nghiệp quật anh chết. Tour này anh trả khoảng 2,6 triệu các vợ nhé. Giá này sẽ bao gồm 3 bữa ăn mỗi ngày, hướng dẫn viên, vé ô tô giường nằm 2 chiều Hà Nội Hà Giang và xe máy để di chuyển. Nói chung nghe qua thì thấy cũng hợp lý đấy. Với mặt bằng chung du lịch Hà Giang bây giờ thì giá này không phải quá rẻ, nhưng cũng không tới mức cắt cổ. Anh lúc đầu còn nghĩ công ty làm ăn chuyên nghiệp phết, ai ngờ đâu đó chỉ là khúc dạo đầu của một bộ phim hài dài tập. Do anh sống ở nước ngoài khá nhiều năm rồi nên nói thật là tay lái giờ yếu lắm các vợ ạ. Chạy xe trong phố còn được chứ bảo anh tự đổ đèo Hà Giang thì thôi, anh xin phép bảo toàn cái mạng già này. Nhìn video người ta chạy thì ngầu đấy, chứ tới lúc mình cầm lái giữa một bên là núi một bên là vực sâu thì đầu tự phát nhạc cũng luôn. Tuổi trẻ ngày xưa anh từng nghĩ mình bất tử, giờ chạy qua ổ gà hơi mạnh một tí là bắt đầu nhớ tới bảo hiểm nhân thọ. Nên anh quyết định thuê người lái xe chở mình, giá thuê xế riêng khoảng 1,3 triệu cho 2 ngày. Anh thấy mức giá này cũng ổn nên đồng ý luôn, vì thôi bỏ tiền ra để được an toàn còn hơn.
chứ lỡ đang cua tay áo xong cả người lẫn xe lao xuống vực thì lúc đấy chỉ có bà con dân bản quay video đăng mạng với nhạc buồn thôi. Đời người ngắn lắm các vợ à, mình phải biết lượng sức mình. Không phải ai đội mũ bảo hiểm vào cũng thành tay đua được đâu, có người đội vào xong nhìn vẫn giống shipper đi giao bình nước mà. Ban đầu thống nhất với bên thua rất rõ ràng, nhóm anh có 3 người, anh với 2 đứa con gái nữa. Anh sẽ thuê xe riêng, còn 2 con bạn anh cũng sẽ có người khác đi cùng chở riêng luôn. Theo kiểu nếu có 2 nam đi với nhau thì họ sẽ tách ra để 1 nam chở 1 nữ. Nghe mọi thứ rất hợp lý đúng không? Ừ, hợp lý trên giấy thôi. Đến lúc nhận xe thì bắt đầu thấy có mùi điểm. Nhóm có 2 bạn nam thì một trong 2 cậu bạn đấy lại có chút vấn đề về sức khỏe, nên kế hoạch bên thua đưa ra bị phá sản, do họ cũng không hỏi 2 cậu khách nam kia trước, mà tự thủ dâm tinh thần trong đầu là tách ra là xong câu chuyện. Xong bắt đầu màn gọi điện thoại loạn xạ, hướng dẫn viên gọi cho công ty thì kiểu như mới biết chuyện lần đầu trong đời. Đầu dây bên kia chắc đang ngủ hay sao ấy, trả lời nghe như học sinh chưa thuộc bài bị gọi lên kiểm tra. Anh đứng nhìn mà trong đầu chỉ vang lên đúng một câu, à rồi phim bắt đầu rồi đấy. Đáng lẽ 7 giờ xuất phát rồi, nhưng gần 8 giờ cả lũ vẫn đứng giữa sân khách sạn chờ xử lý như mấy nhân vật phụ bị đạo diễn bỏ quên, người thì buộc đồ xong hết rồi. Người đội mũ bảo hiểm ngồi lên xe tạo dáng các kiểu, riêng nhóm anh đứng như 3 đứa trẻ bị thất lạc ở công viên nước, có lúc anh còn tưởng công ty quên luôn sự tồn tại của tụi anh rồi. Mà cái buồn cười nhất là hướng dẫn viên cũng tội các vợ à, anh kiểu hoàn toàn không biết gì luôn. Mặt anh từ từ chuyển từ bình tĩnh sang hoang mang, rồi từ hoang mang sang trạng thái ước gì hôm nay em xin nghỉ phép, anh nhìn mà thương luôn. Kiểu cậu ấy cũng chỉ là người đi làm công ăn lương thôi, sáng sớm ra đã bị khách nhìn bằng ánh mắt muốn khởi kiện. Còn công ty thì giải quyết kiểu rất cảm động theo nghĩa là làm anh cảm động muốn tăng huyết áp. Các vợ biết cuối cùng họ xử lý như nào không? Anh với một con bạn của anh phải thay phiên nhau đèo nhau, đúng rồi đấy, thuê xế riêng 1,3 triệu xong cuối cùng tự làm xế cho nhau. Nghe xong anh đứng chết lặng luôn, kiểu bộ phim đang chiếu thể loại du lịch chữa lành tự nhiên chuyển thành chương trình vượt ngục. Anh lúc đó chỉ muốn đứng giữa sân khách sạn hét lên kiểu, cuộc đời ơi mày tha cho tao đi. Mà vấn đề ở đây là anh còn không có bằng lái nhá các vợ, do anh không còn quốc tịch Việt Nam nữa. Thế là đoạn nào nghe phong phanh có công an là con bạn anh phải đổi qua đèo. Cảnh tượng lúc đấy buồn cười lắm, đang chạy ngon lành tự nhiên nghe hướng dẫn chạy ngang qua báo, có công an phía trước, lập tức anh phải dừng xe luôn. Anh với con bạn bắt đầu đổi vị trí nhanh tới mức nhìn như đang chơi cướp ghế âm nhạc. Còn anh thường chỉ ngồi sau xe ôm công nghệ gờ giáp thôi, còn giờ ngồi phía sau con bạn mới gặp lần đầu, mặt căng như dây đàn, xe vừa cua nhẹ một phát là tim anh tụt xuống tới mắt cá chân. Có đoạn nhìn xuống dưới sâu tới mức anh thấy cuộc đời mình tua nhanh như phim tổng kết cuối năm. Mấy năm sống ở nước ngoài, bao nhiêu trải nghiệm, bao nhiêu ký ức tất cả hiện lên trong đầu chỉ trong một khúc cua. Anh vừa ngồi sau vừa tự trấn an, không sao, bình tĩnh, mình là đàn ông. Xong xe rung nhẹ một cái mà anh cứ phải niệm chú Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Có đoạn đường xấu quá, xe sóc liên tục, cái mông anh gần như mất kết nối với linh hồn luôn. Tôi hôm trước còn nghĩ chuyến này sẽ chill lắm, sáng hôm sau ngồi phía sau xe mà mặt anh nhìn như người vừa đi nghĩa vụ quân sự về. Hai đứa anh lúc nghỉ dọc đường nhìn nhau không nói gì, chỉ biết thở dài như hai công nhân tan ca cuối năm chưa được thưởng Tết. Nên thật sự ngay từ khâu tổ chức ban đầu là anh đã thấy cái tour này không ổn rồi, kiểu làm việc rất thiếu chuyên nghiệp luôn, nếu hôm đấy nhóm anh không dễ tính chắc đứng cãi nhau tới trưa mất. Nhưng mà thôi, đã lỡ đi rồi thì vẫn phải tiếp tục thôi các vợ à, người ta nói đúng mà, đời là những chuyến đi, còn chuyến đi của anh thì là chuyến đi kiểm tra sức chịu đựng của thần kinh và huyết áp. Nhưng nói gì thì nói, bực thì bực đấy chứ cảnh Hà Giang đẹp thật, và ngay khi bắt đầu chạy ra khỏi thành phố, nhìn núi non hiện ra trước mắt, tự nhiên cả đám lại quên hết bực tức lúc nãy. Đúng kiểu thiên nhiên chữa lành, còn công ty tour thì chữa tính kiên nhẫn cho mình bằng cách tạo thêm biến cố. Thôi giờ tiếp tục lên đường nhé các con vợ. Đang đi thì tụi anh gặp một khu chợ truyền thống ngay dọc đường, kiểu chợ vùng cao ấy các vợ, người dân bày hàng ra kín cả hai bên đường luôn, nhìn rất đông và rất nhộn nhịp. Có các cô các bác mặc đồ dân tộc đủ màu sắc đứng bán rau củ, thịt, trái cây, rồi đủ thứ linh tinh khác, mà nhìn thích lắm. Không phải kiểu chợ hiện đại sạch bóng sáng choang đâu, mà nó có cái vip rất đời, rất thật. Anh để ý thấy nhiều người đi từ sớm tinh mơ luôn nhé, có bác còn điệu con sau lưng, tay thì xách đồ, chân đi dép tổ ong mà leo dốc nhẹ như không. Còn anh mới ngồi xe máy có một lúc thôi mà người cứng như tượng đá rồi, nhìn các cô chú ở đây tự nhiên thấy mình yếu đuối ngang. Mà cái hay của chợ vùng cao là nó không chỉ để mua bán đâu các vợ ạ, nó giống kiểu nơi để mọi người gặp gỡ, trò chuyện, giao lưu luôn ấy, có mấy cô đứng nói chuyện cười vang cả góc chợ. Tới khu cổng trời Quản Bạ thì lúc đấy trời bắt đầu có khá nhiều sương mù, nhưng chính cái lớp sương không ít không nhiều đó lại làm nơi này đẹp kiểu rất điện ảnh luôn. Không khí lạnh lạnh,
Gió thổi mạnh, đứng ở đó tự nhiên thấy mình nhỏ xíu giữa thiên nhiên luôn. Mà cái tên Cổng Trời nghe cũng hợp thật, vì đứng từ đây nhìn xuống là cả một khoảng núi non rộng khủng khiếp hiện ra trước mắt, có cảm giác như mình đang đứng ở ranh giới giữa đất với trời vậy. Đẹp tới mức có những lúc cả nhóm đứng im luôn không nói gì, đương nhiên im được khoảng 20 giây thôi. Và tất nhiên với bản tính của khách du lịch thì tụi anh vừa tới nơi là bắt đầu hóa thân thành đội săn ảnh, còn bạn anh cứ thấy gì cũng: ê đứng đây chụp cho tao vài kiểu ảnh. 2 phút sau kiểu: ê thôi góc kia đẹp hơn. Mấy phút sau nữa thì lại gào lên: tê chụp lại đi mặt tao xấu. Đúng là con người dù đứng trước thiên nhiên hùng vĩ tới đâu thì vẫn không quên cái mặt tiền của mình. Cảnh đẹp tới mức anh quyết định phải cho máy bay không người lái lên luôn. Và bây giờ các con vợ hãy cùng xem những cảnh quay từ trên cao của Cổng Trời Quản Bạ nhé. Thật sự nhìn từ trên xuống mới thấy Hà Giang hùng vĩ tới mức nào. Mời các vợ thưởng thức cảnh đẹp nhé. Hold me tighter, this dynamic says it all. You're the curator and I'm your animal. Feel like I'm sinking underwater. Feel like I'm going over the falls. My mind spins faster and faster. My heart is bursting through the wall. And just for once I wish we'd stop and smell the roses, instead of dreaming of things we miss. Elysian fields could be right under our noses, and rapture at our fingertips. These confessions of dejection and despair, when some great rapture is lingering in the air, I feel like jumping in your blanket. I feel like climbing in your cave. Your flesh attracts me like a magnet. Your cunning traps me like a cage. Sau khi rời Cổng Trời Quản Bạ thì tụi anh lại tiếp tục hành trình với mây trời và những con đèo huyền thoại của Hà Giang các vợ à. Và phải nói thật luôn, càng đi càng cuốn. Kiểu ban đầu mình chỉ nghĩ chắc đẹp thôi, nhưng càng chạy càng thấy nơi này nó có cái gì đấy rất khó tả. Một kiểu đẹp mà camera quay bao nhiêu cũng không lột tả hết được. Có những đoạn chỉ muốn tắt hết nhạc, không nói gì luôn, ngồi nghe tiếng gió với nhìn mây bay thôi là đủ thấy đáng tiền chuyến đi rồi. Mà cung đường tụi anh đang đi đây chính là cái cung nổi tiếng mà dân nước ngoài mê như điếu đổ ấy các vợ, người ta gọi là Hà Giang Lốp. Khách nước ngoài tới Việt Nam rất nhiều người chỉ để đi đúng cái cung này thôi, đi tới đâu cũng gặp mấy ông Tây bà Tây chạy xe máy phóng ầm ầm. Có ông mặc áo ba lỗ giữa trời lạnh 10 mấy độ nhìn mà anh nể luôn, người Việt mình còn run như chó ngoài đồng, mấy ông Tây thì kiểu áo phông quần đùi, đúng kiểu cơ địa chiến thần. Có lúc tụi anh vượt qua một đoàn khách nước ngoài, tự nhiên một ông Tây nhìn anh rồi giơ ngón tay cái lên kiểu rất nhiệt tình, anh cũng gật đầu đáp lại ra vẻ dân phượt lâu năm lắm. Nhưng công nhận cái vòng cung Hà Giang này nó đáng trải nghiệm thật, những con đường cứ uốn lượn quanh núi như vô tận. Một bên là vách đá cao dựng đứng, một bên là vực sâu nhìn xuống chỉ thấy mây với núi chồng lên nhau, có đoạn mây thấp tới mức cảm giác chỉ cần đưa tay ra là chạm được luôn ấy, đẹp kiểu không thật. Mà cái hay của Hà Giang là cảnh thay đổi liên tục luôn các vợ à, đang chạy qua đoạn nắng đẹp tự nhiên vài phút sau sương kéo xuống trắng xóa. Có đoạn mặt trời chiếu xuyên qua lớp mây nhìn đẹp tới mức cả nhóm phải dừng xe giữa đường chỉ để ngắm, xong ngắm được 30 giây thì
Ê chụp cho tao tấm hình. Đúng là con người dù xúc động tới đâu cũng không quên sống ảo. Mà nói tới sống ảo thì Hà Giang đúng là thiên đường luôn. Trên đường đi sẽ có rất nhiều điểm dừng chân dành cho dân phượt, kiểu những quán nhỏ nằm trên cao nhìn thẳng ra núi đồi ấy. Người ta làm mấy cái ban công gỗ, kê vài cái ghế, bán cà phê, mì tôm, xúc xích nướng linh tinh để khách nghỉ chân. Nghe đơn giản vậy thôi, chứ lên tới nơi là không muốn đi nữa luôn. Ngồi một chỗ thôi mà phía trước là cả biển núi trùng điệp, mây bay lững lờ ngay trước mặt, gió thổi mát rượi. Có lúc anh ngồi nhìn xa xăm xong tự nhiên thấy lòng nhẹ hẳn. Kiểu mọi áp lực cơm áo gạo tiền, công việc, deadline tự nhiên biến mất hết. Đương nhiên cảm giác chữa lành này chỉ kéo dài tới lúc nhìn menu nước uống. Một lon nước ngọt 30.000. Anh lập tức tỉnh ngộ. À đúng rồi, đời vẫn là đời. Mà mấy điểm dừng chân này đúng nghĩa là nơi sản sinh ra hàng triệu bức ảnh sống ảo luôn các vợ ạ. Ai tới cũng phải đứng quay vài vòng, chống cằm nhìn xa xăm, hoặc giả vờ bước đi tự nhiên trong khi quay tới lần thứ 17. Anh đứng chụp mà hồn lìa khỏi xác, có lúc anh thấy mình không còn là con người nữa, mình là cái giá đỡ điện thoại biết đi. Nhưng mà công nhận đứng ở những điểm nghỉ chân này nhìn Hà Giang từ trên cao đẹp thật các vợ ạ, núi non cứ nối tiếp nhau tới tận chân trời. Những con đường nhỏ xíu ngoằn ngoèo giữa màu xanh của núi rừng nhìn như một bức tranh luôn, thi thoảng có vài chiếc xe máy chạy ngang qua nhìn bé tí tẹo như đồ chơi. Có những lúc cả nhóm chẳng nói gì nhiều, chỉ đứng im nhìn cảnh thôi, vì thật sự đứng giữa thiên nhiên kiểu này mới hiểu tại sao nhiều người mê Hà Giang tới vậy. Nó không chỉ đẹp bằng mắt đâu, mà nó còn cho mình cảm giác được thở đúng nghĩa nữa. Mà thôi nói nhiều quá rồi. Giờ thì mời các con vợ tiếp tục thưởng thức những cảnh quay từ trên cao ở điểm dừng chân tiếp theo này nhé. Bật nhạc lên và chill thôi. When my days end, I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you and the night feels so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's a sign we should do tonight. Sau vài tiếng lượn lờ qua hết đèo này tới núi kia, thì tụi anh cũng chính thức quá giờ ăn trưa các vợ à. Mà do buổi sáng xuất phát muộn vì màn xử lý đỉnh cao trí tuệ của công ty thua, nên cả đoàn lúc này ai cũng đói mềm người luôn. Anh lái xe mà bụng réo như loa phường, có đoạn đói quá nhìn bụi cây ven đường còn tưởng rau luộc. Cuối cùng nhóm 12 người tụi anh dừng chân ăn trưa ở Bóng Bang Homestay thuộc Yên Minh, Hà Giang, và bất ngờ trưa các vợ đây lại là một điểm cộng hiếm hoi của cái tour này. Đồ ăn bày ra khá đầy đặn và nhìn rất bắt mắt luôn, nào là thịt, rau, canh rồi đủ món nóng hổi bưng lên giữa thời tiết lạnh lạnh nhìn phát là tỉnh người ngay. Không biết do đồ ăn ngon thật hay do tụi anh đói quá nữa, nhưng lúc đấy nhìn món nào cũng như cực phẩm nhân gian. Anh còn đang định quay vài cảnh đồ ăn cho đẹp, thì một đũa từ đâu bay ngang gắp mất miếng thịt ngay trước mặt, anh đành tự nhủ là quay sau cũng được, giờ không ăn chắc tí nữa hết mất. Nghe xong anh cất máy luôn, ưu tiên sinh tồn trước. Nhưng công nhận ăn uống ở Hà Giang kiểu này thích thật các vợ à, mệt thì mệt, thua thì hơi khó đỡ, nhưng ngồi ăn cơm nóng với cả đoàn tự nhiên thấy vui ghê. Ăn nó xong thì tụi anh lại tiếp tục lên đường thôi. Sau khi nạp đầy năng lượng bằng một bữa cơm ăn như chết đói, thì tụi anh lại tiếp tục lên đường các vợ à, và địa điểm tiếp theo cũng là một trong những nơi nổi tiếng nhất Hà Giang luôn, chính là dốc Thẩm Mã, mà công nhận nhìn ngoài đời còn choáng hơn trên mạng nhiều. Dốc Thẩm Mã nổi tiếng với những khúc cua uốn lượn liên tục quanh sườn núi, nhìn từ trên cao xuống nó cong cong như con rắn khổng lồ nằm giữa núi đá ấy các vợ. Ngày xưa nghe nói nơi này từng được dùng để thử sức ngựa, con nào leo khỏe thì được giữ lại, còn thời nay thì thử sức cột sống với tay lái của dân phượt. Có mấy đoạn cua gắt tới mức anh cảm giác xe nghiêng luôn ấy, đầu thì muốn ngắm cảnh, còn tim thì chỉ muốn về Hà Nội ngay lập tức. Nhưng phải công nhận một điều, nơi này đẹp thật sự các vợ ạ. Đẹp kiểu hùng vĩ luôn. Những con đường nhỏ xíu ngoằn ngoèo giữa núi đá trùng điệp, phía xa xa là mây bay lững lờ, nhìn như cảnh trong phim luôn. Đứng ở đây mới hiểu tại sao ai đi Hà Giang cũng phải ghé dốc Thẩm Mã check-in cho bằng được. Mà cái buồn cười là nhìn trên mạng ai cũng quay video ở đây kiểu rất chill, rất thơ. Còn thực tế thì khu này rất đông khách du lịch cũng như những bé gái điệu các gùi đựng đầy hoa để kiếm tiền bằng cách đứng chụp cùng các khách du lịch tò mò thích sống ảo.
Và giờ thì mời các con vợ cùng xem những cảnh quay từ trên cao ở dốc Thẩm Mã nhé. That girl is a runner, she was born to get away. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she was. Rồi dốc Thẩm Mã xong thì tụi anh tiếp tục tới điểm dừng chân tiếp theo, chính là điểm nhìn từ trên cao xuống khu phố cáo nổi tiếng. Chỗ này chắc nhiều con vợ lướt mạng thấy suốt rồi, kiểu mấy video nhạc chill chill quay từ trên đồi xuống nhìn rất thơ ấy. Mà công nhận ngoài đời đẹp thật các vợ ạ. Từ trên cao nhìn xuống, cả khu phố cáo nằm lò thỏm giữa núi đá, những mái nhà nhỏ nhỏ nằm san sát nhau nhìn yên bình cực kỳ. Xung quanh toàn núi non trùng điệp, mây bay lững lờ phía xa, cảm giác rất khác thành phố luôn. Điều anh thích nhất ở đây là sự bình yên, không còi xe, không ồn ào, không ai vừa đi vừa dán mắt vào điện thoại như bị thôi miên, đứng đây một lúc tự nhiên thấy đầu óc nhẹ hẳn. Đương nhiên đó là trước khi con bạn anh bắt đầu. Ê quay cho tao cái video. Xong nó đứng tạo dáng giữ gió, tóc bay tung tóe che kín mặt nhìn như phim kinh dị, còn anh thì đứng quay mà tay lạnh run bần bật, video rung như camera chống trộm. Nhưng nói gì thì nói, chỗ này rất đáng để dừng lại các vợ à, đứng từ trên cao nhìn xuống mới thấy Hà Giang đẹp theo kiểu rất riêng luôn. Mà các vợ thông cảm cho anh nhé, do chuyến này anh phải thay phiên đèo bạn, nên có nhiều đoạn đường đẹp lắm mà anh lại không quay được. Chứ đang ôm cua giữa đèo mà còn móc điện thoại ra quay nữa, chắc giờ video này phát ở đám dỗ anh rồi. Có những đoạn mây bay sát mặt đường, núi non đẹp kiểu nhìn xong chỉ biết chửi thề vì đẹp quá, nhưng thôi, anh xin phép ưu tiên giữ mạng trước. Điểm dừng tiếp theo cũng là một trong những nơi nổi tiếng và gần như ai tới Hà Giang cũng phải ghé một lần, chính là dinh thự nhà họ Vương, hay nhiều người còn gọi là dinh vua mèo. Nghe tên thôi đã thấy mùi tiền rồi các vợ. Nơi này nằm ở xã Xà Phìn, giữa cao nguyên đá Đồng Văn, xung quanh toàn núi đá tai mèo dựng đứng nhìn rất hùng vĩ. Dinh thự được xây từ hơn 100 năm trước, là nơi ở của gia tộc họ Vương, một dòng họ cực kỳ quyền lực của người Mông thời đó. Mà phải nói thật, nhìn bên ngoài thôi, đã thấy khác biệt rồi. Nguyên cái dinh nằm lọt giữa thung lũng, phía trước phía sau đều có núi bao quanh như kiểu thế đất phong thủy rất mạnh ấy. Nghe kể ngày xưa chọn vị trí xây dinh cũng phải xem rất kỹ luôn, kiểu tụ khí tụ tài các kiểu, còn anh nhìn vào chỉ thấy. Đúng là nhà người giàu. Kiến trúc ở đây cũng đặc biệt lắm các vợ ạ, nó pha trộn giữa kiểu nhà người Mông, người Hoa với một chút kiến trúc Pháp, cột gỗ, mái ngói, tường đá, tất cả nhìn rất cổ kính. Đi vào bên trong tự nhiên có cảm giác như mình đang xuyên không về thời xưa luôn. Mà cái buồn cười là vừa bước vào cả đoàn bắt đầu tự động nói nhỏ lại, không ai bảo ai, nhưng tự nhiên đứa nào cũng diễn như đang đóng phim cổ trang cung đấu. Có con bạn anh còn đứng tạo dáng nhìn xa xăm như tiểu thư nhà quyền quý, trong khi 5 phút trước còn ngồi ăn xúc xích ven đường. Đi quanh đây mới thấy người xưa xây dựng ghê thật, giữa vùng núi đá mà làm được nguyên cái dinh lớn thế này, đúng là không đơn giản, có nhiều chi tiết chạm khắc nhìn rất đẹp và tỉ mỉ luôn. Đương nhiên đi tới đâu đẹp là tới đó có sông Hảo. Anh vừa quay được vài cảnh nghiêm túc thì quay sang đã thấy mấy đứa trong đoàn đứng chụp ảnh kiểu phú bà vùng cao, có đứa còn chỉnh màu ảnh ngay tại chỗ, mặt căng như đang xử lý hồ sơ mật. Nhưng công nhận nơi này rất đáng ghé các vợ à, không chỉ đẹp mà còn có rất nhiều câu chuyện lịch sử phía sau nữa, kiểu vừa đi chơi vừa cảm giác hiểu thêm về văn hóa, con người vùng cao Hà Giang. Sau nhiều tiếng ngồi xe máy mòn cả đít thì cuối cùng tụi anh cũng tới một trong những địa điểm nổi tiếng và được mong chờ nhất chuyến đi cột cờ Lũng Cú, nơi địa đầu cực Bắc của Việt Nam. Cột cờ Lũng Cú nằm trên đỉnh núi Rồng, thuộc huyện Đồng Văn, Hà Giang. Đây là một trong những biểu tượng rất đặc biệt của vùng cao nguyên đá phía Bắc. Muốn lên tới nơi mọi người sẽ phải leo khá nhiều bậc thang, hơi mệt nhưng rất đáng. Lá cờ đỏ sao vàng khổng lồ tung bay trên đỉnh núi nhìn cực kỳ hùng vĩ, đặc biệt diện tích lá cờ là 54 mét vuông, tượng trưng cho 54 dân tộc anh em của Việt Nam.
Đứng từ trên cao nhìn xuống sẽ thấy toàn bộ khung cảnh núi non trùng điệp, những bản làng nhỏ nằm giữa cao nguyên đá và cảm giác thật sự rất đặc biệt. Không khí ở đây rất mát và gió cực mạnh, dù khách du lịch khá đông nhưng ai lên tới nơi cũng đều tranh thủ đứng ngắm cảnh thật lâu và lưu lại những bức ảnh kỷ niệm ở nơi địa đầu Tổ quốc. Và bây giờ mời các con vợ cùng xem những cảnh quay tại cột cờ Lũng Cú nhé. You know I'm working. You know I'm Mix Missy, Erica, Incense and Prince, product of joy, magic and muscle. Van McCoy with the hustle. We've been working. Circle small as pinky rings. My people play position, puzzle pieces complete the vision. Yeah, we've been working like the Energizer Bunny. Bad bunnies drive to the drum line now. We've been working, We've been working, We've been working, Yeah, we've been working, Yeah, we've been. Last night we sent our sorrows to the stars, took our fears out to the forest, and we left them out to ride. Dragged them to the desert, let the vultures pick them dry. Sent our secrets to the sky, sent our secrets to the sky. Last night I went to build up my rocket ship, took a trip through the stars, sent my secrets to Mars. Pulled up right off the Milky Way, then I put it in bar. Told my son I'ma see him as soon as Jupiter rise. See, we too fly for the function, so we kick it in the cosmos. Too high for the humble, hit the hit till the high slow. Highs on the prize like race horses and blinders. Yeah, yeah, we got no fear. Yeah, Mix Missy, Erica, Incense and Prince, product of joy, magic and muscle. Van McCoy with the hustle. We've been working. Circle small as pinky rings. My people play position, puzzle pieces complete the vision. Yeah, we've been working like the Energizer Bunny non-stop. Bad bunnies drive to the drum line now. We've been working. Sau gần nguyên một ngày vật lộn với đèo dốc, gió lạnh và cái mông gần như không còn là của mình nữa thì tới chiều muộn. Đoàn tụi anh cuối cùng cũng tới điểm dừng chân cuối cùng của ngày hôm nay, ngôi làng Lô Lô Chải. Và phải nói thật luôn các vợ ạ, đây là một trong những nơi anh thích nhất ở Hà Giang. Lô Lô Chải là một ngôi làng nhỏ nằm ngay dưới chân cột cờ Lũng Cú, sát khu vực cực Bắc của Việt Nam. Đây là nơi sinh sống chủ yếu của người Lô Lô và người Mông. Mấy năm gần đây nơi này nổi tiếng cực kỳ vì vẫn giữ được vẻ rất yên bình, cổ kính với những ngôi nhà trình tường bằng đất, mái ngói âm dương và những con đường đá nhỏ quanh làng. Kiểu bước vào đây tự nhiên có cảm giác như mình đi ngược thời gian luôn ấy các vợ. Không khí rất yên tĩnh, nhà cửa lên đèn vàng vàng nhìn cực kỳ chill, mọi thứ chậm rãi và nhẹ nhàng kinh khủng. Đương nhiên đó là với người khác, còn nhóm ba người tụi anh thì bị thua dí cho ở tận cuối ngõ và cuối con dốc luôn. Người ta nhận phòng ngay mặt đường, bước vài bước là tới nơi. Còn tụi anh kéo vali leo dốc như đi nhập ngũ. Lúc nhìn thấy cái homestay ở xa xa trên cao anh chỉ biết cười khổ. Kiếp nạn thứ 18 đã tới. Mà cái khổ nhất là sau nguyên ngày ngồi xe máy ê người, giờ còn phải kéo đồ leo tiếp. Có đoàn anh vừa đi vừa thở như trâu cày, còn bạn anh thì tóc tai bung bét, mặt đơ như người mất kết nối mạng. Nhưng bù lại homestay nhìn khá xinh và yên bình thật. Nhận phòng xong là tụi anh phải lao ngay ra ngoài đường luôn vì sợ trời tối mất cảnh đẹp. Mà công nhận Lô Lô Chải lúc chiều tà đẹp dữ thần các vợ ạ. Khói bếp bay lên từ mấy căn nhà nhỏ, trẻ con chạy chơi ngoài đường, mấy quán cà phê lên đèn lấp lánh nhìn rất thơ luôn. Đi giữa làng tự nhiên thấy nhịp sống chậm hẳn lại, không ai vội vàng gì cả. Có những góc đẹp tới mức chỉ muốn ngồi im nhìn thôi cũng đủ thấy dễ chịu rồi. Tầm khoảng 7 giờ tối thì cả đoàn tập trung lại để ăn tối. Và tối nay trong tour sẽ ăn lẩu gà đen. Nghe tên thôi là đã thấy bổ rồi. Mà công nhận ăn giữa thời tiết lạnh lạnh của Hà Giang đúng bài thật các vợ ạ. Nồi lẩu nóng nghi ngút khói, thịt gà mềm, nước dùng ngọt, cả đám ngồi quây quanh ăn uống nói chuyện rất vui. Sau nguyên ngày cùng nhau vật vã trên đèo thì mọi người cũng bắt đầu cởi mở hơn hẳn. Lúc sáng còn ngại ngùng lịch sự, tối tới bắt đầu. Đây gắp tao miếng, rót thêm bia còi, mai hai chở tao nhớ chạy chậm nha. Không khí vui cực kỳ luôn. Có ông trong đoàn mới uống vài ly mặt đỏ như đèn phanh ô tô xong bắt đầu kể chuyện đời. Có chị kia ngồi cười lớn tới mức anh tưởng lẩu ngon quá nên chị giác ngộ cuộc đời luôn rồi. Ăn uống no say xong thì tụi anh lại tiếp tục đi dạo quanh làng. Và thật sự Lô Lô Chải về đêm đẹp lắm các vợ ạ. Đèn vàng hắt lên từ những ngôi nhà nhỏ, không khí lạnh lạnh,
Đường làng yên tĩnh, phía xa xa còn nhìn thấy cột cờ Lũng Cú sáng đèn giữa núi non nhìn rất đặc biệt, kiểu đẹp rất bình yên luôn ấy. Không phải kiểu lung linh hào nhoáng, mà là kiểu làm mình thấy nhẹ lòng. Và thôi giờ mời các con vợ cùng xem những cảnh quay buổi tối ở làng Lô Lô Chải cũng như cột cờ Lũng Cú nhé. I don't know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. In this torsion, and everything is growing up tight. There's no room to breathe, and nobody is watching at night. I wanna rise up. Need a friend to shake me out again. Chào các con vợ, vậy là đã chính thức bước sang ngày thứ 2 của hành trình Hà Giang rồi, và theo dự kiến hôm nay tụi anh vẫn sẽ tiếp tục ngồi xe máy nguyên ngày. Nhưng thôi kệ đi các vợ à, đã tới Hà Giang rồi thì xác định cái mông không còn thuộc về mình nữa, đổi lại được ngắm cảnh đẹp như này thì cũng đáng. Chắc do hôm qua đi quá nhiều nên tối về anh ngủ ngon cực kỳ luôn, kiểu nằm xuống phát là mất kết nối với thế giới ngay lập tức, sáng dậy mở mắt ra vẫn còn hơi ngơ ngác kiểu. Ủa mình đang ở đâu đây? Xong kéo rèm ra thấy núi non với mái nhà của Lô Lô Chải hiện ra trước mắt mới nhớ. À đúng rồi, mình đang ở Hà Giang. Thế là tụi anh quyết định dậy sớm đi loanh quanh ngắm làng trước khi mọi người thức dậy đông hơn. Và công nhận Lô Lô Chải buổi sáng đẹp thật các vợ ạ. Không khí lạnh lạnh, yên tĩnh cực kỳ, cả làng lúc đó còn phủ một lớp sương nhẹ nhìn rất thơ. Những mái nhà trình tường cổ bằng đất vàng nằm san sát nhau, mái ngói âm dương phủ rêu cũ kỹ, phía xa là núi đá trùng điệp bao quanh cả ngôi làng. Thi thoảng có vài làn khói bếp bay lên từ những căn nhà nhỏ nhìn rất chill luôn. Lô Lô Chải là một ngôi làng lâu đời nằm ngay dưới chân cột cờ Lũng Cú, nơi sinh sống chủ yếu của người Lô Lô và người Mông. Điều đặc biệt là nơi này vẫn giữ được gần như nguyên vẹn kiến trúc truyền thống và nhịp sống rất yên bình của vùng cao Hà Giang. Mấy năm gần đây du lịch phát triển mạnh nhưng làng vẫn giữ được cái nét rất riêng, không bị quá thương mại hóa. Điều anh thích nhất ở đây là cảm giác rất thật. Không có nhà cao tầng, không còi xe, không khói bụi. Chỉ có núi, đá, những con đường nhỏ lát đá và tiếng gà gáy vang cả làng từ sáng sớm. Tụi anh còn leo lên một ngọn đồi nhỏ gần làng để nhìn toàn cảnh từ trên cao xuống, và thật sự lúc nhìn xuống mới thấy hết cái đẹp của Lô Lô Chải các vợ ạ. Những mái nhà nhỏ nằm lọt giữa cao nguyên đá, con đường đất ngoằn ngoèo xuyên qua làng, vài người dân bắt đầu dắt xe đi chợ, trẻ con chạy chơi trước sân, mọi thứ nhìn rất bình yên luôn. Ánh nắng buổi sáng dần chiếu xuống mấy mái ngói cũ tạo cảm giác rất điện ảnh, kiểu đẹp mà lên hình không cần chỉnh màu cũng đã rất thơ rồi. Đương nhiên đang chữa lành được vài phút thì cả đám lại bắt đầu sống ảo. Tới khoảng hơn 7 giờ thì khách du lịch cũng bắt đầu dậy nhiều hơn, xung quanh nhộn nhịp hẳn lên, người đi ăn sáng, người thuê đồ dân tộc để chụp ảnh, người đứng khắp nơi quay video. Có mấy ông Tây mới sáng sớm đã ngồi cà phê nhìn chill như đang sống ở đây từ kiếp trước. Do làng cũng không quá lớn nên tụi anh đi một lúc là gần như ngó nghiêng hết rồi. Sau khi đi loanh quanh ngắm nghía hết một vòng làng, thì tụi anh quay lại homestay để ăn sáng trước khi tiếp tục lên đường. Bữa sáng trong tour khá đơn giản các vợ à. Mỗi người sẽ được một bát mì rau kèm một quả trứng thôi. Nói thật là với thanh niên ngồi xe máy cả ngày như tụi anh thì ăn xong kiểu bụng mới khởi động chứ chưa tới mức no hẳn. Anh ăn xong vẫn nhìn quanh xem có ai bỏ thừa gì không. Nhưng thôi đây là vùng núi mà các vợ, có đồ nóng để ăn buổi sáng giữa thời tiết lạnh lạnh như này là cũng quý rồi. Mà công nhận húp bát mì nóng lúc sáng sớm ở Lô Lô Chải cũng có cái cảm giác rất chill luôn. Ngồi giữa núi non, trời còn hơi se lạnh, xung quanh là mấy căn nhà gỗ nhỏ nhỏ, tự nhiên thấy mọi thứ nhẹ nhàng hẳn. Và trước khi rời khỏi Lô Lô Chải, mời các con vợ cùng xem thêm vài thước phim cuối cùng từ trên cao về nơi này nhé. Sun is falling, speed in the black.
Nói thật là giờ ngồi dựng lại cái video này, anh vẫn còn rất nhiều cảm xúc các vợ à. Sau 15 năm quay lại Hà Giang, nhiều thứ thay đổi thật rồi. Đường đẹp hơn, khách du lịch đông hơn, quán cà phê với homestay mọc lên nhiều hơn, đi tới đâu cũng thấy người ta dựng máy quay, bay máy bay không người lái, mặc đồ đẹp đứng sống ảo giữa núi non. Nhưng có những thứ vẫn y nguyên như ngày anh còn trẻ. Những con đèo vẫn nằm đó, mây vẫn trôi ngang đỉnh núi, gió vẫn lạnh như muốn tạt thẳng vào mặt mình. Và cái cảm giác chạy xe giữa Hà Giang vẫn rất đặc biệt. Ngày xưa đi phượt khác lắm các vợ à. Hồi đó nghèo thật, đi toàn xe cũ. Có khi cả nhóm chỉ đủ tiền đổ xăng với ăn mì tôm. Nhưng vui kinh khủng. Đi tới đâu cũng cười nói ầm trời. Xe hỏng thì cả đám ngồi sửa. Tối mụ nhà nghỉ rẻ tiền xong nằm kể chuyện tới khuya. Lúc đó chẳng có máy quay đẹp, chẳng có cảnh quay lung linh, cũng chẳng ai nghĩ tới chuyện phải chụp hình cho thật nghệ. Chỉ đơn giản là được đi cùng nhau thôi đã thấy vui rồi. Còn bây giờ mọi thứ hiện đại hơn nhiều, điện thoại quay đẹp hơn, đường xá thuận tiện hơn, quán xá cũng xinh hơn. Đi vẫn rất vui, cảnh vẫn đẹp tới mức nhiều lúc phải đứng ngẩn người ra nhìn, nhưng anh cảm giác mình không còn cái sự háo hức vô tư như hồi 20 mấy tuổi nữa. Ngày xưa đi phượt là lao đi thôi, không nghĩ gì nhiều. Còn bây giờ đang chạy xe giữa đèo tự nhiên lại có những khoảnh khắc thấy lòng chậm xuống, nhìn mây bay qua núi, nhìn những con đường quanh co phía trước tự nhiên lại thấy thời gian trôi nhanh thật. Mới đó mà đã 15 năm rồi. Có những nơi mình tưởng sẽ mãi không thay đổi, nhưng thật ra người thay đổi trước. Sau khi rời Lô Lô Chải, tụi anh tiếp tục hành trình hướng về thị trấn Đồng Văn, một trong những nơi nổi tiếng nhất của Hà Giang, và càng đi càng thấy cảnh vật bắt đầu thay đổi rõ rệt. Núi đá xuất hiện dày hơn, đường đèo cũng hiểm trở hơn. Có những đoạn nhìn phía trước chỉ thấy một con đường nhỏ ôm sát vách núi kéo dài tới tận chân trời. Mà đẹp dữ thần luôn các vợ à. Có những đoạn cả đoàn chạy rất chậm chỉ để ngắm cảnh, mây bay là ngang đỉnh núi. Nắng bắt đầu xuyên qua lớp sương mỏng tạo thành những mảng sáng tối cực kỳ đẹp. Xa xa là những thung lũng nhỏ nằm lọt giữa cao nguyên đá, vài căn nhà bé tí xíu nằm chênh vênh giữa núi nhìn rất đặc trưng của Hà Giang. Đường đi tới Đồng Văn đúng kiểu càng chạy càng cuốn, một vẻ đẹp rất riêng, rất khó quên. Sau một hồi lượn qua hết đèo này tới núi kia, thì tụi anh cũng bắt đầu tiến vào thị trấn Đồng Văn các vợ à, và đúng kiểu vừa vào tới nơi là cảm nhận không khí khác hẳn luôn. So với mấy đoạn đường núi yên tĩnh trước đó thì Đồng Văn đông và nhộn nhịp hơn hẳn. Xe cộ đi lại nhiều hơn, khách du lịch cũng đông hơn, hai bên đường bắt đầu xuất hiện nhiều quán cà phê, homestay, quán ăn và mấy tiệm bán đồ lưu niệm đủ màu sắc. Mà công nhận sau mấy tiếng chạy giữa núi non hoang vu xong tự nhiên thấy đông người lại cũng vui vui, kiểu như quay lại nền văn minh vậy. Sau khi xử lý xong vụ xăng cộ thì tụi anh ghé một nơi cực kỳ nổi tiếng ở Đồng Văn. Chính là chợ phiên Đồng Văn, khu chợ chỉ họp vào cuối tuần và cũng là một trong những nét văn hóa đặc trưng nhất của vùng cao Hà Giang. Mà phải nói thật luôn các vợ ạ, đây không chỉ là cái chợ bình thường đâu. Nó giống kiểu một phần linh hồn của vùng cao nguyên đá này ấy. Chợ nằm ngay trung tâm phố cổ Đồng Văn, giữa những dãy nhà cổ mái ngói đã tồn tại hàng trăm năm. Người dân từ khắp các bản làng xung quanh sẽ tụ họp về đây từ rất sớm để mua bán, ăn uống, gặp gỡ nhau. Có nhiều người đi bộ từ đêm hôm trước hoặc chạy xe cả mấy tiếng đường đèo chỉ để xuống chợ. Ở đây tập trung rất nhiều đồng bào dân tộc như Mông, Dao, Tày, Lô Lô. Mỗi dân tộc lại mặc trang phục truyền thống khác nhau nên nhìn cả khu chợ rất nhiều màu sắc luôn. Có những bộ đồ thêu tay cực kỳ đẹp và cầu kỳ. Đi giữa chợ cảm giác như mình đang xem một triển lãm văn hóa sống vậy. Mà cái hay của chợ phiên Đồng Văn là nó không chỉ để mua bán đâu các vợ à. Nó còn là nơi gặp gỡ nữa. Có người đi chợ để bán rau, có người bán thịt, có người bán vải, bán mật ong, bán đồ thủ công. Nhưng cũng có rất nhiều người tới chỉ để gặp nhau, ăn với nhau bát thắng cố, uống chén rượu ngô rồi ngồi nói chuyện cả buổi. Nhiều cụ già ngồi hút thuốc lào giữa chợ nhìn chill hơn cả mấy quán cà phê dưới Hà Nội. Đi quanh chợ thấy đủ thứ luôn, rau củ, thịt treo lủng lẳng, quần áo dân tộc, dao, cuốc, thảo dược, bánh trái, có những món anh nhìn xong thật sự không biết dùng để làm gì luôn. Nhưng mấy cô mấy bác bán hàng thì rất tự nhiên, cứ ngồi trò chuyện cười nói như ngày nào cũng vui vậy. Mà điều anh thích nhất là cái không khí ở đây rất thật, không kiểu du lịch diễn cho khách xem đâu. Đây đúng là nhịp sống hàng ngày của người dân vùng cao luôn ấy. Có những em bé mặc đồ dân tộc chạy lon ton giữa chợ dễ thương cực kỳ. Có mấy ông chú mới sáng sớm mặt đã đỏ bừng vì rượu ngô nhưng vẫn cười rất tươi. Có mấy bà cụ ngồi bán rau cả buổi chỉ để kiếm thêm chút tiền, nhưng lúc nào cũng niềm nở. Đi giữa khu chợ tự nhiên thấy Hà Giang không chỉ đẹp vì cảnh nữa, mà còn đẹp vì con người ở đây. Mà tất nhiên đã là khách du lịch thì tụi anh cũng không quên nhiệm vụ sống ảo. Còn bạn anh cứ thấy góc nào có đồ treo nhiều màu là đứng vào chụp. Có đoạn đang quay video chill thì phía sau một con gà chạy ngang qua kêu inh ỏi, làm cả clip nhìn như phóng sự nông thôn. Nhưng công nhận chợ phiên Đồng Văn rất đáng để ghé các vợ à.
không chỉ đẹp để chụp hình đâu, mà còn là nơi để cảm nhận rõ nhất cuộc sống và văn hóa của vùng cao Hà Giang. Một nơi rất đông nhưng lại mang cảm giác rất gần gũi và bình yên. Sau khi đi lòng vòng quanh chợ phiên Đồng Văn vài vòng, ngắm bà con bán lợn, bán gà, bán bò rồi đủ thứ trên đời, thì tụi anh bắt đầu tạt qua khu phố cổ Đồng Văn nằm ngay bên cạnh. Phố cổ Đồng Văn không quá lớn đâu các vợ ạ, chỉ vài con phố nhỏ thôi. Khu này đã tồn tại hơn 100 năm rồi, nằm giữa cao nguyên đá Đồng Văn và từng là nơi giao thương rất quan trọng của vùng biên phía Bắc ngày xưa. Nhà cửa ở đây chủ yếu là kiểu nhà cổ tường đất, mái ngói âm dương, pha trộn giữa kiến trúc người Mông, người Hoa và người Tày nhìn rất đặc biệt. Đi giữa phố tự nhiên có cảm giác như thời gian trôi chậm lại ấy. Hai bên đường bây giờ có rất nhiều quán cà phê, quán ăn và cửa hàng bán đặc sản địa phương, nào là thịt trâu gác bếp, rượu ngô, bánh tam giác mạch rồi đủ thứ linh tinh. Khách du lịch đi lại khá đông, đặc biệt là mấy bạn trẻ tới đây chụp hình sống ảo. Nhưng điều làm anh bất ngờ nhất là sau 15 năm quay lại nơi này thay đổi nhiều thật. Ngày xưa anh tới Đồng Văn nó yên tĩnh hơn nhiều, ít khách du lịch, ít quán xá, đường phố cũng đơn giản hơn. Hồi đó buổi tối đi ngoài đường còn thấy tối om, thi thoảng mới có vài quán mở nhạc nhỏ nhỏ thôi. Còn bây giờ phố cổ đông và nhộn nhịp hơn hẳn. Buổi tối lên đèn nhìn rất đẹp, nhiều quán mở nhạc sôi động, khách du lịch ngồi kín các quán cà phê, có những góc nhìn không khác gì phố du lịch luôn. Đi ngang mấy quán thấy nhạc đánh ầm ầm, khách ngồi chill chill nói chuyện rôm rả, tự nhiên thấy Hà Giang giờ phát triển thật rồi. Nhưng lạ một cái là dù đông hơn, hiện đại hơn, phố cổ Đồng Văn vẫn giữ được cái cảm giác rất riêng của nó. Ban ngày vẫn thấy người dân ngồi trước cửa nhà nói chuyện, vẫn có mấy cụ già ngồi hút thuốc nhìn dòng người đi qua. Vẫn có những đứa trẻ chạy chơi giữa phố rất tự nhiên. Lúc tụi anh đi ngang còn gặp một nhóm đang chơi bóng chuyền giữa sân nhỏ, người dân xung quanh đứng xem rất đông, ai cũng cười nói vui vẻ, mà công nhận bà con vùng cao chơi bóng máu lửa thật các vợ ạ. Đập bóng căng như thi đấu chuyên nghiệp luôn, có ông chú đứng ngoài xem mà hò hét nhiệt tình hơn cả bình luận viên. Cảnh tượng đó tự nhiên làm anh nhớ tới hồi nhỏ ở quê ghê. Kiểu cái cảm giác mọi người tụ tập lại xem một trận bóng đơn giản thôi, nhưng ai cũng vui. Đi giữa phố cổ Đồng Văn bây giờ vừa có cảm giác cũ, vừa có cảm giác mới. Nó không còn hoang sơ như 15 năm trước nữa, nhưng vẫn giữ được cái hồn rất riêng của vùng cao Hà Giang. Và sau khi đi loanh quanh thêm một lúc, uống nước nghỉ chân rồi tranh thủ sống ảo vài tấm, thì tụi anh lại tiếp tục lên đường. Phía trước vẫn còn rất nhiều đèo núi đang chờ. Rồi Đồng Văn xong thì tụi anh lại tiếp tục hành trình qua một trong những cung đường nổi tiếng nhất Hà Giang, đèo Mã Pí Lèng. Và phải nói thật, dù đã quay lại sau 15 năm, nhưng lúc nhìn thấy con đèo này anh vẫn nổi da gà các vợ ạ. Mã Pí Lèng là một trong tứ đại đỉnh đèo của miền Bắc, nằm trên con đường hạnh phúc nối Đồng Văn với Mèo Vạc. Nghe tên đường hạnh phúc vậy thôi, chứ ngày xưa để mở được con đường này cực kỳ gian khổ. Hàng nghìn thanh niên xung phong đã phải treo mình trên vách núi suốt nhiều năm để đục đá mở đường giữa cao nguyên đá hiểm trở. Và điểm tụi anh dừng chân chính là khu bia đá đường hạnh phúc. Đứng ở đây mới thấy hết độ khủng khiếp và hùng vĩ của Mã Pí Lèng các vợ ạ. Phía dưới là dòng sông Nho Quế xanh ngắt uốn lượn giữa hẻm núi sâu hun hút. Phía trên thì mây trôi lững lờ ngang đỉnh núi, gió thổi mạnh tới mức tóc tai cả đám bay loạn như vừa bị điện giật. Có những đoạn nhìn xuống dưới mà chân hơi mềm luôn, kiểu đẹp tới mức choáng ngợp ấy. Mà khu này giờ cũng khá đông khách du lịch rồi, xung quanh có nhiều hàng quán bán đủ thứ đặc sản địa phương, từ thịt trâu gác bếp, ngô nướng, trứng nướng tới mấy món quà lưu niệm các kiểu. Có cô bán hàng còn nhiệt tình mời, ăn thử đi em. Anh vừa nghe vừa ôm vĩ theo phản xạ sinh tồn. Đang đứng ngắm cảnh chill chill thì tự nhiên trời chuyển đen cái rụp. Và rồi, mưa đổ xuống thật. Một trận mưa khá lớn luôn các vợ ạ. Cả đám đang tạo dáng sống ảo lập tức hóa thành đội chạy nạn, người ôm máy quay, người ôm ba lô, người kéo áo mưa chạy tán loạn. May mà ở đây có khá nhiều hàng quán nên tụi anh còn có chỗ trú mưa. Mà cái cảnh khách du lịch đứng chen chúc trú mưa buồn cười lắm. Lúc nãy còn tạo dáng thần thái giữa núi trời, giờ đứng co ro cầm bắp ngô nướng nhìn như đoàn người đi lánh nạn. Nhưng đúng kiểu thời tiết Hà Giang luôn các vợ à, mưa đến nhanh mà đi cũng nhanh. Tầm khoảng 5 tới 10 phút sau là trời bắt đầu tạnh, mây tan dần và cảnh vật lại đẹp như chưa từng có cơn mưa nào xảy ra. Thế là cả đoàn lại lục tục mặc áo khoác, buộc đồ lên xe rồi tiếp tục đổ đèo xuống phía dưới. Và điểm đến tiếp theo cũng là một nơi cực kỳ nổi tiếng của Hà Giang, hẻm Tu Sàn thuộc huyện Mèo Vạc, nơi tụi anh sẽ đi thuyền khám phá dòng sông Nho Quế. Xe máy sẽ được gửi lại ở phía trên, sau đó mọi người đi xe điện xuống gần bến thuyền. Nhưng chưa hết đâu các vợ, xuống xe điện xong vẫn phải đi bộ thêm vài trăm mét nữa mới tới nơi. Mà ngay từ lúc đi bộ xuống thôi là cảnh đã đẹp muốn xỉu rồi.
Phía bên phải là dòng sông Nho Quế xanh màu ngọc bích nằm giữa hai vách núi đá dựng đứng khổng lồ, nước xanh tới mức nhìn cứ tưởng người ta chỉnh màu luôn ấy. Càng đi xuống càng thấy hẻm tu sản hiện ra rõ hơn, vừa hùng vĩ vừa choáng ngợp. Kiểu đứng giữa nơi này tự nhiên thấy con người bé xíu luôn. Và thôi giờ tụi anh chuẩn bị xuống thuyền để khám phá dòng sông nổi tiếng nhất Hà Giang đây các con vợ ạ. Và cuối cùng tụi anh cũng chính thức bắt đầu hành trình lên thuyền khám phá sông Nho Quế các vợ ạ. Mà công nhận giờ du lịch ở đây hiện đại hơn ngày xưa rất nhiều luôn. Hồi anh đi cách đây 15 năm, lúc đó chủ yếu đi bè gỗ đơn sơ thôi, cảm giác rất mộc mạc. Còn bây giờ thì thuyền du lịch chạy khá nhiều, có bến bài bản hơn, khách du lịch cũng đông hơn rất nhiều. Trước khi lên thuyền mọi người sẽ được phát áo phao đầy đủ nhé. Còn mặc hay không, thì đó lại là câu chuyện khác. Lúc mới lên ai cũng mặc rất nghiêm túc, cài khóa kéo tới tận cổ nhìn như đội cứu hộ chuyên nghiệp. Nhưng tới lúc thuyền chạy ra giữa sông bắt đầu thấy mọi người tháo áo phao dần dần để quay video với sống ảo. Không ai cấm luôn. Đúng là con người có thể sợ chết nhưng vẫn phải đẹp trước đã. Mà công nhận cảm giác ngồi thuyền trên sông Nho Quế rất đặc biệt các vợ ạ. Hai bên là vách núi đá khổng lồ dựng đứng cao tới mức nhìn lên thấy mình bé tí luôn. Phía dưới là dòng nước xanh màu ngọc bích cực kỳ đẹp, xanh tới mức nhìn không giống thật luôn ấy. Thuyền cứ từ từ chạy giữa hẻm tu sản, gió thổi mát lạnh, xung quanh chỉ nghe tiếng nước với tiếng mọi người trầm trồ vì cảnh đẹp. Có những đoạn cả đám tự nhiên im luôn, kiểu đẹp quá không biết nói gì. Ngày xưa nhìn ảnh trên mạng anh đã thấy đẹp rồi, nhưng tới lúc ngồi giữa dòng sông mới hiểu vì sao nơi này nổi tiếng tới vậy. Cái cảm giác vừa hùng vĩ vừa yên bình nó rất khó tả luôn. Mà tất nhiên đi tới đâu đẹp là tới đó có sống ảo. Con bạn anh vừa tháo áo phao ra là bắt đầu: "Ê quay tao kiểu tự nhiên nha." Xong đứng lên tạo dáng giữa thuyền làm anh nhìn mà tăng huyết áp nhẹ. Có nhóm khách 4 người thuê đồ lồng lộn, còn quay video bằng cả mấy điện thoại cùng lúc, đúng kiểu không để lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào. Nhưng nói gì thì nói đây, thật sự là một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất chuyến đi. Ngồi giữa dòng Nho Quế, nhìn mây trôi trên đỉnh núi và con thuyền nhỏ lướt giữa hẻm tu sản tự nhiên thấy Hà Giang đẹp theo kiểu rất choáng ngợp luôn. Và thôi giờ mời các con vợ cùng xem vài cảnh quay từ trên cao của anh nhé. Sau khi kết thúc chuyến đi thuyền dạo quanh sông Nho Quế với rất nhiều tiếc nuối, vì ai cũng muốn đi thêm nữa, thì tụi anh lại phải lục tục quay trở về điểm gửi xe máy để tiếp tục hành trình các vợ ạ. Mà đúng kiểu vui thì thời gian trôi nhanh lắm luôn. Mới lúc nào còn đứng trên đèo ngắm mây, giờ đã phải hớt hải chạy về. Do hôm nay lịch trình bị chậm khá nhiều nên cậu hướng dẫn viên lúc này cũng bắt đầu dí mọi người phải đi nhanh hơn chút. Nhìn mặt cậu ấy căng ngang quản lý dự án cuối năm luôn. Ai vừa xuống xe chậm một tí là ảnh nhìn kiểu: "Anh chị ơi, mình còn cả một quãng đường nữa." Thế là cả đoàn lại tất bật mặc áo khoác, đội mũ bảo hiểm rồi tiếp tục phóng xe máy từ dưới hẻm tu sản ngược lên trên núi. Mà công nhận đoạn đường này nhìn thì đẹp thật, nhưng chạy cũng rén thật. Một bên núi đá dựng đứng, một bên vực sâu hun hút, đường thì quanh co liên tục. Nhưng cũng chính những đoạn đường như này mới làm Hà Giang trở thành Hà Giang. Có những khúc cua chạy qua, phía xa xa vẫn còn nhìn thấy dòng Nho Quế xanh ngắt nằm giữa núi non, đẹp tới mức dù đang vội vẫn phải ngoái đầu nhìn thêm vài lần. Tụi anh phải tranh thủ chạy thật nhanh để kịp quay về thành phố Hà Giang, vì đúng 8 giờ tối là cả đoàn sẽ phải lên lại ô tô giường nằm để trở về Hà Nội rồi.
Ăn trưa với ăn tối anh xin phép không nhồi thêm vào video nữa nhé các vợ. Một phần vì video cũng dài lắm rồi. Phần nữa là đồ ăn cũng không có gì quá đặc sắc để kể thêm. Chủ yếu vẫn là những bữa ăn nhanh nhanh để lấy sức tiếp tục lên đường thôi. Mà thật ra tới đoạn cuối hành trình này rồi, cái anh nhớ nhất không phải đồ ăn hay chỗ ở đâu, mà là cảm giác. Cảm giác được ngồi giữa Hà Giang sau 15 năm quay lại. Được nhìn lại những con đèo ngày xưa mình từng đi qua. Được thấy mọi thứ thay đổi, nhưng đâu đó vẫn còn giữ nguyên cái hồn rất riêng của vùng đất này. Ngày xưa đi phượt vui theo kiểu khác, thiếu thốn nhưng vô tư, đi chỉ đơn giản là đi thôi. Còn bây giờ hành trình hiện đại hơn, đầy đủ hơn, đẹp hơn rất nhiều, nhưng cảm giác trong lòng cũng khác rồi. Có lẽ vì mình lớn hơn, nghĩ nhiều hơn và cũng không còn cái tuổi chỉ cần xách xe lên là đi nữa. Nhưng dù sao đi nữa Hà Giang vẫn đẹp. Đẹp theo kiểu rất khó thay thế. Một nơi mà chỉ cần nhìn thấy núi, thấy mây và những con đường đèo quanh co thôi là tự nhiên thấy lòng mình chậm lại. Và giờ thì tụi anh cũng đã yên vị trên xe để quay về Hà Nội rồi. Nằm trên ô tô lúc này cảm xúc lẫn lộn thật các vợ à. Vừa mệt, vừa buồn ngủ nhưng cũng vừa tiếc vì chuyến đi kết thúc nhanh quá. Ngoài cửa kính là bóng tối của núi rừng Hà Giang đang dần lùi lại phía sau. Tự nhiên anh lại nhớ tới những chuyến đi năm xưa ghê. Nhưng thôi hành trình nào rồi cũng phải kết thúc. Cảm ơn các con vợ đã theo chân anh suốt chuyến đi Hà Giang lần này nhé. Nếu mọi người thích video thì nhớ ủng hộ anh bằng một nút thích, chia sẻ và để lại bình luận cho anh có thêm động lực làm những chuyến tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã xem tới những phút cuối cùng. Chào các con vợ và hẹn gặp lại ở những hành trình tiếp theo nhé.